đô thị cao nhất, bạn sẽ dùng danh hiệu này để lan tỏa chi tiết theo cách nào cụ thể nhất? Việt Nam, phụ nữ Việt Nam có quyền được làm đẹp, có quyền được tất cả về vấn đề chúng tri thức và trách nhiệm để hoàn toàn cho người phụ nữ Việt Nam của mình. Mắn hôm nay đạt được ngoan vị cao nhất của cuộc thi thì chính bản thân em cũng đã là một cái gương sáng cho tất cả mọi người. Vì sao? Em có trí thức, em có sắc đẹp. Vì đó khi em về trí thức thì chúng ta sẽ học hỏi và chia sẻ. Tuổi thơ gạo trắng nước trong vui niềm vui ấm no cuộc sống, miền Đông thăm lúa